Awesome. Okay, Johan, are you ready? Yep. Chúng tôi hãy bắt đầu. Everyone, my name is Joanne Lee and I'm Dvsa's project coordinator and as well very harmful. Hi everyone, good morning. This is Yeraldi from Dvsa. I am a project coordinator. We are on ADS radio this morning. You can listen to us at www.adsradio.org and then follow on other social medias as Amigos de Seattle and Amigos de Seattle Radio. So today's topic is the importance of electromobility, specifically focusing on the Duwamish Valley. And we have this recording for you, and we hope that you enjoy. Thank you. Hôm nay tôi là người thuyết trình. I do want to say that this presentation was put together with the support from our partner organization, the International Council on Clean Transportation, also known as ICCT. Thì tôi muốn nói cho quý vị biết là cái buổi thuyết trình hôm nay là với được sự hỗ trợ của tổ chức đối tác Hội đồng Quốc tế và Giao thông sạch International Council of Clean Transportation, còn gọi là ICCT. I also want to let you know that there are questions that we may not be able to answer, but if you put into the chat, I can follow up and answer it later. Tôi cũng muốn nói rằng có một số câu hỏi chúng tôi không có thể trả lời được trong lúc này, nhưng mà quý vị có thể đánh vào chat rồi chúng tôi sẽ tìm những câu trả lời sau này. All right, so let's start with a brief background on the significance of the presentation and why we're talking about electric vehicle trucks in the first place. Chúng tôi hãy bắt đầu với những cái thông tin cơ bản về tầm quan trọng của bài thuyết trình này và tại sao, lý do tại sao chúng ta lại bàn thảo về cái loại xe tải điện. From a climate perspective, the transportation sector is very harmful. So looking at greenhouse gases emissions in the US, the first chart shows 29% of it comes from transportation. Thì nhìn về khía cạnh của khí hậu, ngành giao thông vận tải rất có hại. Khi mà nhìn cái biểu đồ này thì có 29 lượng khí thải nhà kính Mỹ tạo ra từ ngành vận tải này. You can see the chunk from it on the left chart in the green. Thì mình thấy là cái phần màu xanh là cây bên cái hình bên phía trái. Now, if we break it down further, looking at the middle chart, thì bây giờ chúng tôi mình phân tích sâu hơn, nhìn vào cái hình mà ở giữa. 58% of it comes from light-duty vehicles, meaning passenger vehicles, vans, SUVs, pickup trucks. Thì 58% để cho thấy là loại xe hạng nhẹ, nghĩa là xe chở khách hàng, xe tải, SUV và xe bán tải. And then 23% comes from medium and heavy-duty vehicles. So school buses, transit. Và 23% là loại xe chung và hạng nặng, nghĩa là xe buýt trường học, xe bus trường học và xe chuyển và xe kéo. And then in this presentation, we're going to be focusing specifically on medium and heavy-duty vehicles. Trong phần trình bày này, chúng tôi sẽ tập trung vào xe loại hạng trung và hạng nặng.
All right, so not only is transportation the largest contributor to greenhouse gases in the US, it's also a large contributor in Washington and Seattle. À, ngành giao thông vận tải không chỉ là nguồn phát thải khí nhà kính lớn nhất ở nước Mỹ, mà còn là nguồn phát thải lớn nhất ở tiểu bang Washington và Seattle. In 2019 alone, in Seattle, there were 3 million metric tons of greenhouse gases emitted. Đến năm 2019, thì ở trong Seattle đã có hơn 3 triệu tấn khí nhà kính được thải ra. And you can see this on the right chart of the 2020 Seattle, where it takes up more than half of the circle. Thì chúng thấy cái hình bên phía phải, cái màu xanh đó, vào năm 2020, đây là vào năm 2020, là thấy rằng nó chiếm hơn 1/4 của cái vòng tròn này. Within Washington State, which is in the left chart, you can see 39% of greenhouse gases come from transportation. Còn cái hình bên phía trái, chúng ta thấy là 39% là những cái khí thải nhà kính là từ về những ngành vận tải. All right. Heavy duty trucks operate on diesel fuel. Thì hầu như những chiếc xe tải hạng nặng đó thì đều hoạt động bằng dầu nhiên liệu mà dầu diesel. These vehicles only make up 6% of all cars on the road, but they contribute a lot to local air pollution. Những chiếc xe này chỉ chiếm 6% tổng số những chiếc xe trên đường, nhưng chúng góp phần gây rất nhiều ô nhiễm không khí tại địa phương. The EPA, as a part of the Clean Air Act, closely monitors 6 criteria air pollutants, which you can see on the chart on your right. Cơ quan bảo vệ môi trường là EPA là một phần của đạo luật không khí sạch để giám sát chặt chẽ 6 chất ô nhiễm trong không khí. Đây là thì giống như quý vị thấy bên cái hình bên phía phải. These 6 pollutants cause varying degrees of effects on people, particularly their heart and lungs. Thì những 6 chất ô nhiễm này gây ảnh hưởng hại khác nhau đối với con người, đặc biệt là đến tim và phổi. Creating problems like difficulty in breathing to asthma and long-term heart and lung damage. Thì nó có thể gây vấn đề đến khó thở, hen suyễn và tổn thương đến tim phổi lâu dài. And there's also a significant concern as 45 people live very close to major roads. 45, thì và cũng có cái sự đáng kể là có cỡ như là 45 Million. 45 Million. Có 45 triệu người thì sống gần những cái khu vực này, những cái khu vực đường chính. So that just means that a lot of people are inhaling these particles and pollutants and having these effects happen on them. Nghĩa là có rất nhiều người đã bị ảnh hưởng bởi những không khí ô nhiễm này, và những cái khí này nó có ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của họ. So there's new regulations and technology that are trying to make trucks cleaner over time. Và thì cũng có những các quy định và những công nghệ mới để giúp những chiếc xe tải càng ngày càng sạch hơn. But they're still harmful to communities they operate in. Dù vậy, nó vẫn còn gây hại cho những cộng đồng nơi mà chúng đang hoạt động hay là vận hành đó. So an example is that one single tractor truck can emit 100 cars worth of nitrogen oxide each mile. Thì, ví dụ một chiếc xe tractor đó có thể thải ra lượng nitrogen oxide tương đương như 10 chiếc xe cho mỗi dặm. Xin lỗi, tương đương như 100 chiếc xe cho mỗi dặm. So even with the reduction in particulate matter and nitrogen oxide emission from trucks, they still contribute 64% in emissions. Thì dù là những cái khí thải này được giảm,
những cái hạt mịn đó, và khí nitrogen oxide được giảm, nhưng mà chúng vẫn góp phần gần như là 64% những cái lượng khí thải trong không khí. And then we're going to see in the next slide how driving speeds affect these types of emissions. Trong cái trang kế tiếp thì chúng ta sẽ có thấy được cái vận tốc của chiếc xe nó ảnh hưởng như thế nào về những khí thải. All right, so here you can see that nitrogen oxide emissions are based on truck travel speeds. Thì chúng ta thấy đây là cái lượng phát thải nitrogen oxide thì dựa trên tốc độ đi của chiếc xe tải. So you can see that in urban settings, so trucks that travel no faster than 25 miles per hour Thì tend to emit more nitrogen. Thì chúng ta thấy trong đô thị, những chiếc xe tải chạy với vận tốc không quá 25 dặm thì nó sẽ thải ra nhiều lượng nitrogen oxide. Compared to highways, they emit more than 12%. Thì nếu mà so sánh với trên đường cao tốc đó thì nó thải kiểu như là 12 lần hơn, nhiều hơn. So this means that at lower speeds, trucks emit more emissions, and at higher speeds, they tend to emit less. Thì có nghĩa là khi mà chạy với vận tốc thấp thì những chiếc xe tải này sẽ phát khí thải nhiều hơn là khi nó đang chạy ở vận tốc cao. So this means that we should be worrying a lot about the trucks that are driving within our communities. Nghĩa là chúng ta nên lo lắng và hãy quan tâm nhiều hơn khi mà chọn những chiếc xe nó chạy trên đường mà của cộng đồng của chúng ta. All right, so looking specifically in the Dwamish Valley. Thì bây giờ chúng ta hãy nhìn đặc biệt vào cái khu vực thung lũng Dwamish. There's a lot of truck activities. Trong đây chúng ta thấy có nhiều hoạt động của xe tải. And you can see this because it's all red within this area. Thì chúng ta thấy là tại cái khu vực này nó đỏ đó, nó đậm. Yeah. And this basically shows the air pollution that are happening. Thì này cho thấy ra là có cái ô nhiễm trong không khí. And because of all the pollutants from these trucks and industrial activities, they cause a local they lower the local life expectancy by 8 years. Vì có những không khí ô nhiễm với những cái sinh hoạt của những xe tải trong cái khu vực này, thì do đó nó đã làm giảm cái tuổi thọ của người dân địa phương xuống 8 năm. So it's something that's pretty scary, even if you can't see it. Thì cái này nó rất là đáng sợ, mặc dù mình không có thấy rõ, mình không có thấy được. All right, so let's talk more about electric trucks now. Thì bây giờ chúng ta nói chuyện về xe tải điện. And there's a couple of differences from diesel. Thì có vài sự khác biệt từ cái xe chạy dầu bằng diesel. And while the build itself is very similar, mặc dù hai cái kiến trúc của cái xe nó cũng tương tự như nhau. It relies on a battery pack, so an electric motor, which results in no direct air pollution. Thì nhưng mà nó liên quan là với cái bình sạc điện, do đó nó sẽ không thải ra những chất khí thải mà ô nhiễm. So there's no direct air pollution and there's very little noise. Thì không có sự ô nhiễm trực tiếp, khí thải trực tiếp, mà cũng không có ồn ào nhiều. And this is very good for your health as well as sleep. Thì cái này nó cũng rất tốt cho sức khỏe của mình, với lại mình có thể ngủ ngon được nữa. Not only that, but it also has less parts, so the maintenance cost is lower. Không những như vậy mà có những cái phụ tùng cũng ít hơn,
Do đó cái chi phí mà để bảo tồn hoặc bảo hành thì nó nhẹ hơn, nó rẻ hơn. It also costs less to operate because instead of paying for diesel prices, you're paying for electricity. Yeah, vì nó cũng cái giá mà vận hành nó cũng rẻ hơn nữa, tại vì mình chỉ trả tiền điện thôi. And in Washington, it's known that it's among the lowest in the nation. Vì ở trong Washington á, thì cái giá đó nó là coi như là rẻ hơn, một trong những cái nơi mà rẻ hơn so với toàn quốc. Okay, so I'm not going to go into this too much. Thì tôi sẽ không có nói nhiều về cái phần này ha. But basically, you can see that diesel has a lot of different parts to it. Thì nhưng mà chúng ta nhìn sơ qua đó, thì cái xe tải mà chạy dầu đó thì nó có nhiều bộ phận. So diesel has a total of 10 parts. Thì bên phía xe tải dầu thì gồm có 10 phần, 10 bộ phận ạ. While EV, which is this like purple part, only has 6. Và cái xe tải điện á, thì là cái phần mà màu tím thì nó chỉ có 6 phần thôi. And so because the electric one has only 6 parts, it's more efficient. Vì xe điện nó chỉ có 6 bộ phận thôi, do đó nó có hữu hiệu hơn, nó hữu hiệu. Yeah. And here you can see the different classifications from medium and heavy duty vehicles and their classes. Thì đây mình thấy xe tải được phân loại theo trọng lượng. Đây là loại nhẹ, loại trung và loại nặng. And the ones we're looking at today is class 3 all the way to class 8. Hôm nay đó mình nhìn vào cái loại 3 cho đến loại 8. And a couple of parts you can see here is that there's like city transit buses, there's school buses, as well as like walk-ins, like the Amazon cars. Thì đây là những xe bus đó nhé, của thành phố, và xe bus của trường học, với cái xe mà của Amazon đó. And those are all classified as medium and heavy duty vehicles. Thì những cái loại xe đó được xếp hạng là loại trung bình và loại nặng. So I hope this helps with visualizing what I'm talking about today. Thì tôi hy vọng là những cái hình này đó giúp quý vị hiểu mà chúng tôi nói cái loại xe nào hôm nay. And here is just how the US Census Bureau also classified some light duty, medium, and heavy duty vehicles. Thì đây là cái bảng nhá, mà cái Cục Điều tra Dân số Hoa Kỳ đó với lại cơ quan đường cao tốc của liên bang á, xếp loại những cái loại xe này như thế nào. Yeah, so this is just the same thing, but a little hard to read. Thì cái này nó cũng tương tự như cái kia đó, cái bảng kia, nhưng mà nó khó đọc hơn. All right, so let's understand why electric trucks in the charging stations. Thì bây giờ mình sẽ tìm hiểu cái xe tải điện nó sạc điện như thế nào. So we're going to be looking at the electric system, which is the top picture. Thì bây giờ mình tìm hiểu cái mạng, hệ thống điện, là cái phần ở trên á, cái hình ở trên nhé. And as you can see, the electric chargers are connected to the electric grid. Thì đây là cái hệ thống điện mà xe mà để sạc điện á, thì nó gắn vô cái mạng điện. For our electric chargers, they're connected and operated by Seattle City Light. Thì cái trạm mà sạc điện á, thì là được Seattle City Light quản lý. And so, okay, and so as you can see, there's a lot of different parts before it gets to the electric charger itself. Thì như quý vị thấy á, có nhiều bộ phận nhiều để gắn tiếp để cho đến khi mà tới cái trạm mà sạc điện
cho xe. So enough about that. I'm going to be speaking more about bidirectional charging. Thì bây giờ tôi sẽ nói về cái sạc điện mà hai chiều nhá. It's currently on its trial run. Thì bây giờ nó đang trong cái giai đoạn thử nhá, giai đoạn mới và nó đầu thử thôi. But basically, bidirectional charging works like how a battery pack would. Thì trong cơ bản á, là nó làm việc như là hoạt động giống như là cái bộ pin vậy. It uses the electric power within your vehicle to charge other infrastructure. Thì nó dùng cái năng lượng trong cái bộ pin của xe của quý vị để sạc những cái phần của khác. The idea is to potentially use electric vehicles to power schools or houses in case there's a blackout. Thì cái ý là sẽ dùng cái bình điện của chiếc xe để sạc trường những cái bộ phận khác giống như nhà cửa hay là những thiết bị khác trong nhà trong trường hợp mà mình bị cúp điện. So this is just a little hope for how we can potentially use electric vehicles. Thì đây là cái sự hy vọng mà mình có thể dùng cái xe điện để trong tương lai. All right, so let's move on to how EV charging works. Thì bây giờ nhé, mình sẽ nói về cái cách mà chiếc xe điện làm việc như thế nào. So on the left side, it is alternative current. Thì bên phía trái là kiểu như là dòng điện xoay chiều nhé. And then on the right side, it's direct current or DC charge. Thì bên phải là đó như là sạc điện DC hoặc là dòng điện một chiều. So for alternating current, it is much slower at charging electric vehicles. Thì khi mà dùng cái dòng điện xoay chiều đó, AC thì khi mình sạc điện nó chậm hơn. And this is because it has to be inverted before it goes into the battery. Thì tại vì nó phải biến tần để cho khi mà nó đi, cái dòng điện nó phải biến tần để khi mà nó vô được cái bình pin. Whereas for direct current, it goes directly into the battery. Thì còn về phía dòng điện một chiều là cái dòng điện nó sẽ đi thẳng vào cái bộ phận pin. And because of this, it does cause the batteries to degrade faster. Vì vậy, do đó nó sẽ làm cho cái bình pin nó bị suy thoái nhanh hơn. And so it's better if you can use alternate current so that your battery can have a longer life. Vì thế chúng ta nên dùng cái dòng điện xoay chiều là AC để cái bình điện của mình nó xài và nó tồn tại lâu hơn. And a couple things to note is that there are different chargers. Và có vài điều mình cần phải biết nữa. Thì đây là có một số loại mà sạc pin. Some of the common ones are the CCS1, CCS2. Thì đây là những cái đầu nối sạc xe điện đó. Thì cái loại này là có loại nó gọi là CCS1 và CCS2. And then there's also the Tesla chargers, which can only charge Teslas. Và cũng có cái bình sạc điện một cho Tesla. Thì cái này chỉ dùng cho xe loại Tesla thôi. And then there's currently one in development called Charin. It's the very right one, and it's still not yet created. Và còn một cái mà đang còn nghiên cứu và phát triển gọi là charging. Thì cái này thì chưa có. Nhưng mà And it's supposed to be 50 times more powerful than a regular charger. Thì cái mới này thì có lẽ là họ nói là cỡ 50 lần cao hơn và mạnh hơn cái bình sạc điện thường. And these are for trucks, so not for regular cars. Thì cái loại này là chỉ dùng cho xe tải thôi, chứ không phải là xe thường. Okay, so we talked a little bit about battery degradation. Thì chúng ta đã nói sơ
về cái sự suy thoái của cái pin là gì. Yeah. And so, just so you know, it means that batteries naturally lose the ability to store energy over time. Nghĩa là theo thời gian cái bộ pin nó sẽ từ từ nó mất cái khả năng lưu trữ năng lượng của nó. And so, in the very beginning, it starts at a state of charge of 100%. Ban đầu á thì lúc đó là nó có thể chứa là một charge hay là charge 100%. But then later on, it drops down to 80%, which is almost at the end of its life. Và từ từ rồi sau đó thì nó chỉ còn cái charge được 80% thôi, thì cái đó là cái như là cái lúc mà cuối đời rồi đó, nó không còn xài được nữa đó. And so there are four ways that battery can naturally degrade faster. Thì đây có những cái yếu tố mà làm cho cái bộ pin nó suy thoái nhanh nhá, hơn. And so, Yeah. And one of them is high temperatures. Một cái là cái nhiệt độ cao. Another one is charging too quickly. Và cái thứ hai nữa là mình cứ sạc điện mà lẹ quá. Charging inconsistently, so too high all the time or too low. Họ không có đều, như khi thì là thiệt cao hay là thiệt nhiều, mà khi là thiệt ít. And then there's also charging too often. Với lại còn khi mình sạc điện mà thường xuyên nữa. So as long as you're careful of these, it'll help your battery to stay healthy longer. Thì miễn là mình để ý những cái yếu tố này thì mình sẽ giúp cho cái bộ pin của mình nó có hiệu nghiệm hoặc là có cái hiệu lực lâu hơn. Đó, yeah. All right, so here's a couple pros and cons of electric trucks. Đây là những cái lợi điểm và ưu điểm của chiếc xe tải điện. And then obviously on the cons, there's like high purchase costs. Charging network is underdeveloped. Thì bên phía mà ưu điểm thì dĩ nhiên là cái giá của xe tải điện bây giờ vẫn còn cao, và cái mạng sạc điện vẫn chưa có được phát triển nhiều. And then there's also the how you can't do long distance trucking yet, and there's a big learning curve. Với lại mình bây giờ nó chưa có cái vận tải đường dài nó chưa có được phù hợp mấy. Với lại mình vẫn còn phải tìm hiểu và học hỏi. But some good stuff is that there's no direct air pollution, there's no direct greenhouse gases. Nhưng mà những cái điểm tốt là nó không có gây ô nhiễm trên không khí một cách trực tiếp, và cũng không có phát thải khí nhà kính mà trực tiếp. And it also is a fast growing industry and it's new technology. Và đây là cái công nghệ mới mà công nghiệp này càng ngày càng tiến triển nhanh. So because it's a fast growing industry, it does sort of even out the part where it's underdeveloped. Thì tại vì nó càng công nghiệp nó càng phát triển nhanh, thì do đó nó cũng làm cho bạn sang bằng cái sự mà cái quá trình đang phát triển. All right, so let's look a little bit into some policies that are helping the industry. Thì bây giờ nhé, chúng ta hãy nhìn vào những cái chính sách mà đã đưa ra để giúp cái công nghệ này. So let's start off with the Paris Agreement. Thì chúng ta hãy bắt đầu bằng coi là cái thỏa thuận mà Paris. And their main goal is keeping global warming under 2 degrees Celsius. Thì cái mục tiêu chính cái nỗ lực chính là giữ cái mức nóng dưới 2 độ C. In this graph on your right, you could see multiple vehicle types. Thì nhìn trên cái hình bên phía phải, mình thấy đây là những cái loại xe khác nhau. And at the top, you can see the years. Trên đầu đó thì mình có thấy là những năm nhé, các năm. And then in the percentage or the gray boxes, those are the sale goals. Thì và trong những cái ô mà nó là phần trăm đó là cái mục tiêu mà xe được bán trong những năm đó.
And so by 2045, they want to be 100, only selling electric vehicles. Thì đến năm 2045 là họ muốn là chỉ bán 100% mà xe bán là xe điện. Okay, looking at the policies for medium and heavy duty vehicles. Thì để mình nhìn tới cái chính sách cho những xe loại trung và loại nặng. There's a big two. Thì có đó là hai cái loại chính đó ha. And the first one is commercial clean vehicle credit. Cái thứ nhất đó là cái tín dụng xe sạch thương mại. So that means for vehicles over 14,000 pounds. Thì nghĩa là cho những xe này á, mà có trọng lượng á, trên 14.000 pound. You can get a credit of 40,000 off. Thì mình sẽ nhận được cái tín dụng tiền trả lại là 40.000. Excuse me, 40.000. And this is, yeah. Then the second one is alternative fuel vehicle refueling property credit. Thì còn cái thứ hai đó là cái tín dụng tín dụng mà cho những cơ sở mà tiếp liệu xe mà có cái nhiên liệu nào thay thế đó nha. And this means about 6% to 30% back in credit for any electric charger product or project that's over like 100K. Thì cái này á thì mình sẽ được hoàn trả lại 6% cho đến 30% tổng giá trị của những cái dự án mà sạc điện á, hoặc những cái sản phẩm nào mà sạc điện á, mà dưới 100.000 đô. There's a rule though that it has to be a property within a low income community. Nhưng mà cũng có một số quy tắc là chẳng hạn như những cái cơ sở này á, phải nằm trong những khu cộng đồng có thu nhập thấp. All right, so moving on to the Clean Heavy Duty Vehicle Program. Thì bây giờ mình tới cái chương trình mà cho những cái xe mà loại nặng nha. And simply put, it's just a budget of $1 billion to replace any diesel heavy duty vehicles with electric vehicles. Thì họ có 1.000 tỷ để vào cái ngân khoản này, để cái mục tiêu là để thay thế những cái loại xe hạng nặng với những cái xe mà điện, xe tải điện. And this can be anything from vehicle purchasing to the infrastructure or development workforce. Thì cái này á thì cho cứ những cái gì mà bằng cách là giống như cái giá mua xe nhá, hoặc là để phát triển cái cơ sở mà để sạc tiếp nhiên liệu, hoặc là những cái lập ra những cái hoạt động mà của xe điện. And this program is happening this year. Thì cái chương trình này á nó sẽ xảy ra năm này. And just so you know, this is only for vehicles class 7 or 6 to 7. Thì cái chương trình này á, chỉ áp dụng cho những loại xe tải loại 6 cho tới 7. All right, so let's look into Seattle's policies and incentives. Thì bây giờ nhá, mình nhìn vào cái chương trình mà của Seattle nhá. So they're trying to currently change their sale rebate of dryage trucks for the Port of Seattle as well as, or they're operating in the Domage Valley. Thì họ có cái chương trình đó khuyến khích cho những loại xe mà tải hạng nặng đó, những cái xe mà đã phục vụ trong cái khu vực thung lũng Dvsa. They're trying to target class 8 tractor trailer trucks. Thì họ muốn nhắm vào những xe mà kéo rơ móc mà loại 8 á, là tractor hoặc là trailers truck gì đó. And so while they're trying to electrify, there is a 1.7 million in funding for that. Thì họ muốn kiểu như là điện hóa những cái chiếc xe này đó, thì họ có một cái số tài trợ là 1,7 triệu đồng. And within that, they can cover up to $180,000 per truck.
Thì như vậy á, họ sẽ bao cho tới 180.000 cho mỗi chiếc xe tải. And a big note is that fleet owners should be based in Washington, who are servicing Port Seattle, the city, or based in Duwamish Valley. Thì cái này á, cái chương trình này chỉ dành cho những người mà sở hữu xe mà có trụ sở tại Washington, và ở trong Seattle, hoạt động trong Seattle, hoặc là ở cái thung lũng Duwamish. Right. So right here you can see that this is a decline in battery costs. Thì đây là cái hình này cho thấy là cái sự chi phí pin giảm từ từ. And I want to show this because this is basically some big name brands. Thì tôi muốn cho cái hình này á, thì trên đây là có những cái loại những cái bộ pin mà có hiệu lớn, hiệu nổi tiếng. And they're basically all showing that first, battery costs are very expensive in the beginning, so 2015, but now it's going to slowly go down. Thì cho thấy rằng á, mới ban đầu á, từ năm 2015 á, cái giá mà của bộ pin đó rất là cao, rồi từ từ bây giờ cái giá đó đã xuống thấp. And with the help in battery costs going down, it'll also help car costs go down. Thì vì cái giá của những cái bộ pin này nó xuống, nó giảm thấp, thì dĩ nhiên là cái giá xe nó cũng được giảm đi. And the rate of reduction currently is about 7%. Thì cái tỷ số đó mà giảm thì nó cỡ là 7%. Yeah, but long story, oh yeah, keep going. Yeah. cái phần trăm mà cái số giảm của chiếc xe là 7%. And so basically, long story short is that electric cars are becoming more and more affordable. Thì nói tóm lại, xe điện á, thì càng ngày thì cái giá nó phải chăng hơn mà mình có thể. All right, so lastly, for future market growth. Thì cái này thì nói về cái thị trường trong tương lai sẽ tăng trưởng như thế nào. So since there's a lot of policies happening, there's going to be there's going to be a lot of improvements. Thì tại vì có những nhiều chính sách đang xảy ra, thì do đó sẽ có những cái cải thiện về sẽ có nhiều cải thiện về chi phí, especially in the medium and heavy duty vehicle sector. Đặc biệt là trong các loại xe tải nặng và xe loại chung. If you look at the dark blue, nếu mà quý vị nhìn thấy cái màu xanh đậm, this is indicating where there's a lot of trucking activity. Thì đây là cho thấy là đây là có nhiều sinh hoạt của xe tải. And this is looking through the daily energy consumption. Đây là nhìn qua cái sự mà tiêu dụng năng lượng mỗi ngày. Because the more energy that's being used means there's a lot of more electric trucks happening. Thì khi mà tiêu thụ nó nhiều đó, thì nghĩa là có nhiều sinh hoạt hoặc có nhiều hoạt động của chiếc xe tải. So within the future, it's going to be happening mainly in these large blue areas. Thì trong tương lai á, thì những cái xe tải điện nó sẽ xảy ra nằm trong cái khu vực mà xanh đậm này. And just on another note is that while King County isn't in the top 10 of being top 10, there's going to be a lot more trucks happening here. Mặc dù ở quận King không phải là nằm trong 10 khu vực hàng đầu đó nhá, nhưng mà trong dự kiến cho thấy rằng sẽ có nhiều xe tải điện ở đây trong tương lai. And this is just because of the port of Tacoma as well as Seattle. Tại vì ở đây chúng ta có cảng Seattle và cảng Tacoma. All right, so the last thing I want to show you is this information spreadsheet. Thì cái phần cuối cùng mà tôi muốn trình bày cho quý vị là những cái thông tin ở đây ha. Which is right here. Thì đây ha.
where did the rest go? Oh, it's right here. My bad. Okay, so this is just a summary of the classifications I was telling you about. Thì đây là cái tóm tắt về những cái loại xe mà tôi đã trình bày với quý vị. But it's a little more in depth. Nhưng mà cái này nó kỹ hơn một tí. And this is because it lists out what current technology is using for what type of cars. Thì đây là cho thấy những cái công nghệ mà họ đang dùng và áp dụng trong những cái loại nào. It's also having it summarized the goals of how much they want to convert by when Và to đây electric. là cái mục tiêu mà họ muốn chuyển đổi những cái loại xe này tới và khi nào. And then there's also the policies that will help with buying electric vehicles and the price range. Và đây là cũng chính sách về mua những cái loại xe điện như thế nào và cái mức giá của xe điện là sao. And that's it for my presentation. Thì như vậy là kết thúc của cái buổi trình bày của tôi hôm nay. Is there any questions? Có ai có câu hỏi gì không? Do you have like the income guideline? Có cái mức mà thu nhập mà trên mạng hay không? Income guideline? Là cái tiêu chuẩn về cái mức. Yeah, for people who are eligible to buy. Mức mà để cho những người mà đạt được cái điều kiện để mua những chiếc xe này. So for the presentation, if you're talking about are you talking about like light duty vehicles, which is like regular passenger vehicles, or are you talking more heavy and medium, Thì đang which is nói like trucks? đang cái loại xe loại nhẹ đó, giống như xe mà khách hàng bình thường, xe lái thường, hay là cái loại mà xe tải, loại nặng hoặc là loại trung. Oh, just a regular car. I just want to know who eligible to buying it. Thì muốn with help from the government. thì muốn biết là ai là hội đủ điều kiện để mua được những chiếc xe này, với lại cái số tiền mà giống như bên phía chính phủ trợ cấp là bao nhiêu, là như thế nào. While the presentation wasn't mainly on regular cars, you're free to like buy any electric vehicles, and here are the policies right here. So if you check out these classes. Ok, thì mình coi đây nhá, đây là cái chính sách đây là những cái loại xe mà bình thường á. Đó. And this is the main types in these classes. And if you look over here, here are the policies that may help with buying the car. Đây là cái loại xe nhá. Rồi bên đây ha, rồi bên phía kia là như cái chính sách hay cái quy luật để mua và giá cả của xe đó. And so I do want to note that it may not be like your regular like Lexus or what's another one like Toyota, Teslas. Thì cái Since này we không currently phải, don't have them on. thì cái này không phải cái xe thường mà mình mua như Lexus hay Toyota hay là thường mình chạy đâu ha. Thì giờ chưa có. Cái này là nhấn mạnh lại là cái loại này là cho những cái loại xe tải, loại trung và loại nặng. Yeah, I do want to say though that while my presentation itself is not talking about regular cars, there is stuff out there for regular passenger vehicles. Thì mặc dù cái buổi thuyết trình hôm nay của tôi là không có nói về những xe bình thường, nhưng mà có những cái chương trình cho những chiếc xe bình thường, giống như xe mà chở khách bình thường mình sử dụng đó, vẫn có ở đó ha. I hope that answers your question, and if we have anything else. Tôi hy vọng rằng tôi đã trả lời câu hỏi của quý vị. Quý vị có còn gì nữa không? Tôi có câu hỏi. Yes, I have questions. Yeah. Mm-hmm.
how do you do or what you recycle? Can you recycle the battery when it's not when it finishes? Okay. It's not good anymore. Okay. So how you recycle that one? Vì câu hỏi của cô đó là tôi phải làm hoặc là làm như thế nào để mình tái chế những cái bộ pin sau khi những cái bộ pin nó bị chết rồi đó. So for Dạ, that, làm sao để mà I think Joanna, you got her questions, right? You yeah, understand? I got it. Yes, yeah. Thì cô Joanna đã hiểu câu hỏi của cô, dạ. Để cho cô Joanna trả lời câu hỏi này. Yeah. And so for that question, I've been getting Yeah. it a lot, and I do sort of know the answer to it, but I'm not 100% sure. That's why I want to talk to the ICCT partner that I was talking about. Yeah. And Thì want a full 100% factual answer from them. yeah. Thì nhiều người cũng hỏi câu hỏi này đó. Mặc dù tôi cũng biết nhưng mà tôi không chắc chắn 100% cái câu trả lời nào như thế nào, để tôi hỏi lại để nói chuyện với những người ở những cái nhân viên ở ICCT đó, cái cơ quan mà đã giúp đỡ. Yeah. Okay. And so I'll definitely be following up on that with answers after. Yeah, thì như vậy tôi sẽ tìm hiểu thêm rồi tôi sẽ trả lời sau ha. Yeah. Yes. Yeah. Cảm ơn cô. Thank you very much. Thank you. Yeah. Cảm ơn cô. Yeah, thank you very much. No problem. Yeah. In the chat. Hình như là trong cái chat ai mới nhắn cái gì đây? Okay. Keep note of that. Yeah, tôi sẽ ghi nhận cái đó ha. Okay. Okay, I don't think it's a question, but I'll definitely I do keep have a note of question. that. Yes. Khi mà cái người có ý muốn mua xe mà họ đổi vô thì mình có cái chương trình gì đặc biệt để giúp họ một cái ngân khoản nào để mà khi họ làm cái quyết định đổi như vậy không ạ? Is there any special funding to help people switch from a diesel vehicle or a regular car into electric car? Special funding? There is funding. I know it's within the IRA, so the Inflation Reduction Act. Thì nó cũng có một cái ngân khoản nào đó nhá, để giúp đỡ, để trợ cấp, thì nó nằm trong cái đạo luật mà giảm lạm phát á. And so I recommend researching more into that, and then also being sure that you know the rules. Yeah, thì tôi đề nghị là mình tìm hiểu, nghiên cứu thêm trong cái đó, với lại mình coi thử, mình coi lại cái quy tắc mà người ta đòi hỏi như thế nào. But I also will look into it more to see if I can find anything for just like regular passenger vehicles. Nhưng mà tôi sẽ ráng tìm hiểu thêm cho những chiếc xe mà bình thường đó, xe mà chở khách hàng bình thường giống như mình đó, chở khách đó. Yeah. Yeah. Yes, thank you. Yep. I have one more question. Yep. Cô ơi, cô hỏi giùm là khi nào mà nó có những cái information về xe cho người lái bình thường như mình thì nó có thể cho mình học lại như cái buổi này hay không? Buổi này thì rất là tốt, nhưng mà cho xe truck. Yeah, so I really like the presentation today, but it's mostly for trucks. But whenever you have information
for the regular car, the passenger car, I would like to have a similar presentation like today. I think it would be really helpful for us. Edwin, do you want to like answer that or do you have a question? Thì ông Edwin trả lời câu hỏi đó được không? No, you can answer the question, but I Okay. have another extra comment after you answer the question. Thì Cool, để cool. cô Okay. để cô Joanne trả lời cái câu hỏi đó nhé. Rồi Dạ, sau đó thì dạ. ông Edwin sẽ góp Dạ. thêm ý kiến. Dạ. Yes. Currently, for the project scope or like the goal, it's mainly focused in heavy duty and medium vehicle trucks, but maybe within the future, we can focus it more on regular cars. Thì hiện tại bây giờ cái mục tiêu là họ nhắm vào những chiếc xe tải loại trung và loại nặng. Nhưng mà hy vọng rằng trong tương lai chúng tôi sẽ nói thêm và tìm hiểu thêm những cái xe bình thường. Yeah, passenger. Yes. Yeah, xe bình thường là passenger, là xe chở Okay, khách well, như mình đã. would be good. Yeah. Yeah. Yes. Dạ. Cứ như là khi nào có rồi họ sẽ Thank you. có những chương trình tương tự như vậy á, nhưng còn bây giờ là Dạ. Yep, no Dạ. problem. Dạ, bây giờ Yes. focus on truck thôi. Yeah, so right Okay. now we just focus on trucks, I guess. Yeah. Thank you so much for coming to this workshop. Yeah, thì cảm ơn tất cả quý vị đã tham dự cái buổi thuyết trình hôm nay. Wait, Eden, do you Your- want to introduce who you are? So they know. Sorry. Yeah. My name is Edwin Hernandez. I am founder of the Dvsa Valley Sostenible Association, Dvsa. Thì tôi cũng là như là người làm việc á. I'm sorry, are you director? Là một là trong những người quản lý hả? Của cái chương trình Dvsa Valley Sustainable Association, là hội bền vững của thung lũng Dvsa. Y nuevamente agradecerles. Thank you so much for coming at this workshop. Yeah. Your question was very, very good. Thì tôi cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự, và những câu hỏi của quý vị rất là hữu ích, rất là tốt. Yeah. And thank you so much, Joanne, for your great presentation again. Dạ, tôi cảm ơn cô Joanne cho cái buổi thuyết trình hôm nay. Yeah. Yes. In the chat, I put our Facebook page and website. Thì trong cái chat á, tôi đã có những cái trang mạng về thêm thông tin. Yeah. This meeting is recording, and tomorrow Geraldi put this video in the Amigo de Celo Radio, and we are posting in our social media too. Yeah, thì cái Okay, thank you everyone for listening. That's the end of the meeting. We hope you learned something, and follow DVSA on social media. We are on Facebook as my name says Dwamish Valley Sustainability Association, on Instagram as DVSA_WA for Washington. And yeah, thank you so much and have a good one. Bye-bye.